Nếu ví hệ thống vận tải toàn cầu giống như hệ thống mạch máu của cơ thể, thì Trung Đông chính là trái tim. Và trong trái tim đó có hai động mạch chủ cực kỳ quan trọng. Eo biển Hormuz, eo biển chúng ta đã nhắc đến nhiều rồi, và cái tên còn lại là Biển Đỏ. Nhưng vấn đề là gì? Một động mạch thì vừa bị bóp nghẹt và động mạch còn lại thì cũng bắt đầu rung lên. Chúng ta đang nói về Biển Đỏ. Biển Đỏ chính là điểm nóng mới sau eo biển Hormuz. Biển Đỏ nằm ở khu vực giữa châu Phi và châu Á. Mở bản đồ ra, bạn sẽ thấy một vùng biển dài, hẹp, trông thì thực sự cũng không quá nổi bật. Đó chính là Biển Đỏ. Nhưng đừng để hình dáng bên ngoài bình thường đó đánh lừa bạn, bởi thực tế, đây lại là một trong những tuyến đường quan trọng bậc nhất của toàn bộ nền kinh tế toàn cầu. Trước hết, tại sao lại gọi là Biển Đỏ? Tên gọi Biển Đỏ thực ra không phải vì nước ở đây luôn có màu đỏ như nhiều người lầm tưởng. Làm gì có nước ở đâu luôn có màu đỏ. Phần lớn thời gian nước vẫn xanh như những vùng biển khác. Nhưng có một giả thuyết phổ biến rằng vào những thời điểm nhất định trong năm, có một loại tảo đặc biệt đã nở hoa, khiến mặt nước chuyển sang màu đỏ nâu. Người xưa đã quan sát hiện tượng này và đặt tên cho vùng biển này theo màu sắc đặc biệt đó. Nhưng đó chỉ là một hiện tượng diễn ra ở một thời điểm nhất định trong năm mà thôi. Ngoài ra còn có một cách giải thích mang tính lịch sử và văn hóa. Đó là trong thời cổ đại, nhiều nền văn minh dùng màu sắc để chỉ phương hướng. Và họ nói rằng màu đỏ thì thường tượng trưng cho phía Nam. Và Biển Đỏ thì nằm ở phía Nam so với hiểu biết của con người ngày xưa về thế giới. Vì vậy, Biển Đỏ có thể hiểu đơn giản là vùng biển ở phía Nam. Dù theo cách lý giải nào, cái tên này vừa mang yếu tố tự nhiên, vừa phản ánh cách con người cổ đại nhìn nhận thế giới xung quanh. Còn con người hiện đại thì sao? Con người hiện đại buộc phải nhìn Biển Đỏ là nơi mà không có đường thay thế thực sự hiệu quả. Khi nó thông suốt thì mọi thứ vận hành rất là trơn tru, nhưng khi nó gặp vấn đề, cả hệ thống phía sau sẽ bắt đầu ùn tắc. Đó chính là lý do vì sao, trong bối cảnh eo biển Hormuz đang căng như dây đàn, thì Biển Đỏ lập tức trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới. Không phải vì nó mới quan trọng, mà vì bây giờ người ta mới nhận ra rằng nếu cả hai cùng gặp vấn đề thì câu chuyện sẽ không còn đơn giản nữa. Nói chi tiết về địa lý và tầm quan trọng của Biển Đỏ. Biển Đỏ kéo dài khoảng 2.000 km, nằm như một dải nước kẹp giữa hai lục địa. Phía tây của Biển Đỏ chính là châu Phi. Châu Phi có những quốc gia như là Ai Cập, Sudan, Eritrea. Còn phía đông của Biển Đỏ là châu Á. Ở châu Á đó chính là bán đảo Ả Rập với Ả Rập Xê Út và Yemen. Về mặt địa lý thì Biển Đỏ giống như một cái hành lang tự nhiên để nối liền hai thế giới, nối liền hai châu lục. Nhưng điều làm nên giá trị thực sự của Biển Đỏ không phải là chiều dài của Biển Đỏ hay là diện tích của Biển Đỏ, mà nó là vị trí của Biển Đỏ. Nó nằm trên đúng tuyến đường ngắn nhất nối châu Á với châu Âu. Và trong cái thời đại người ta cần vận chuyển bằng tàu rất nhiều như thế này, ngắn nhất đồng nghĩa với rẻ nhất và cũng là hiệu quả nhất, kinh tế nhất. Ở đầu phía bắc của Biển Đỏ là một kênh đào nổi tiếng, đó chính là kênh đào Suez, một trong những công trình nhân tạo quan trọng nhất trong lịch sử loài người. Nhờ có kênh đào Suez, tàu từ châu Á không cần phải vòng qua châu Phi nữa mà có thể đi thẳng vào Địa Trung Hải rồi sang châu Âu. Còn ở phía nam của Biển Đỏ đó là một eo biển gần giống với eo biển Hormuz. Eo biển này có tên là Bab al-Mandeb, nơi Biển Đỏ sẽ mở ra Ấn Độ Dương, kết nối với các tuyến đường thương mại của châu Á, trong đó đi xa thì cũng đến được với Việt Nam của chúng ta. Như vậy là toàn bộ Biển Đỏ giống như một chiếc cầu nối. Không có nó, thế giới vẫn có thể vận hành, nhưng sẽ chậm hơn, đắt hơn và phức tạp hơn bởi vì phải đi các lối khác quá dài. Hãy nói đến điểm quan trọng bậc nhất của Biển Đỏ. Thì trong toàn bộ tuyến Biển Đỏ có một điểm mà ai làm trong ngành vận tải biển cũng đều phải thuộc lòng. Đó là một cái eo biển có tên là eo biển Bab el-Mandeb. Đây là nơi mà mọi con tàu đi từ Ấn Độ Dương lên kênh đào Suez đều phải đi qua và không có đường vòng, không hề có lối tắt. Eo biển này trong tiếng Ả Rập đọc là Bab el-Mandeb, có nghĩa là cổng nước mắt. Bởi vì thứ nhất về địa lý và điều kiện tự nhiên, đây là một eo biển hẹp, dòng chảy phức tạp, nhiều đá ngầm và gió mạnh. Thời cổ đại tàu thuyền đi qua đây rất dễ gặp tai nạn đắm tàu nên người ta gọi nó là cổng nước mắt, nơi mà thủy thủ có thể một đi và không trở lại. Thứ hai là eo biển này gắn liền với những câu chuyện lịch sử và truyền thuyết. Có giả thuyết thì cho rằng tên gọi này liên quan đến những cuộc di cư, chiến tranh hoặc đôi khi là những thảm họa, khiến nhiều người bỏ mạng khi vượt qua eo biển. Vì vậy nó trở thành biểu tượng của sự chia ly và mất mát, giống như cổng nước mắt. Và eo biển này nó không rộng như nhiều người tưởng. Có những đoạn chỉ hơn 20 km, tức là còn hẹp hơn cả eo biển Hormuz, thậm chí chỗ hẹp nhất thì còn nhỏ hơn nữa. Mà hãy tưởng tượng hàng nghìn con tàu, từ tàu container chở hàng tiêu dùng cho đến tàu chở dầu khổng lồ, đều phải chen nhau qua một cánh cửa hẹp như vậy. Chỉ cần một sự cố nhỏ thôi cũng có thể gây ra những hiệu ứng dây chuyền. Và điều khiến nó trở nên nhạy cảm hơn nữa là vị trí. Một bên là Yemen thì rất là bất ổn rồi, nơi này có lực lượng Houthi.
Và bạn có biết đứng sau Houthi là ai hay không? Một bên là khu vực gọi là khu vực sừng của châu Phi. Nói cách khác, đây không chỉ là một điểm địa lý mà còn là một điểm giao nhau giữa những yếu tố có chính trị, quân sự và kinh tế cực kỳ phức tạp. Nếu như eo biển Cổng Nước Mắt là cái cổ trai ở phía nam thì kênh đào Suez chính là cánh cửa vàng ở phía bắc. Đây là nơi biến Biển Đỏ từ một vùng biển bình thường trở thành một tuyến đường chiến lược toàn cầu. Trước khi có kênh đào Suez thì sao? Thì tàu từ châu Á muốn sang châu Âu phải đi vòng qua tận mũi Hảo Vọng ở Nam Phi. Một hành trình dài thêm hàng ngàn cây số, mất thêm hàng tuần, chi phí thì đội lên rất nhiều. Nhưng khi kênh đào Suez ra đời, mọi thứ thay đổi hoàn toàn, thế giới dường như được rút ngắn lại. Chỉ cần nhìn vào sự cố con tàu Ever Given mắc kẹt vào năm 2021 là đủ hiểu tầm quan trọng của tuyến này. Chỉ một con tàu chắn ngang kênh mà cả thế giới đã phải đứng hình trong nhiều ngày. Hàng trăm con tàu xếp hàng, chuỗi cung ứng bị gián đoạn và giá hàng hóa bắt đầu biến động. Điều đó cho thấy một sự thật, có những nơi trên thế giới mà chỉ cần một điểm nhỏ gặp trục trặc là cả hệ thống toàn cầu cũng phải chịu ảnh hưởng. Khi nói về tầm quan trọng của Biển Đỏ, con số là thứ dễ hiểu nhất và cũng dễ hình dung nhất. Khoảng 12 đến 15% thương mại toàn cầu phải đi qua tuyến này. Riêng dầu mỏ thì khoảng 1/10 lượng vận chuyển bằng đường biển phải đi qua eo biển Cổng Nước Mắt của Biển Đỏ. Con số này nghe có vẻ chỉ là một phần, nhưng thực tế nó lại là một phần cực kỳ quan trọng. Bởi đây là tuyến kết nối trực tiếp giữa những trung tâm sản xuất lớn nhất thế giới với các thị trường tiêu thụ lớn nhất. Hàng hóa từ Trung Quốc, Ấn Độ, Đông Nam Á muốn sang châu Âu thì đều phải đi qua đây. Dầu từ Trung Đông muốn sang phương Tây một lần nữa cũng phải đi qua đây. Linh kiện điện tử, quần áo, máy móc, thực phẩm tất cả đều phải đi qua đây. Tức là mỗi lần bạn mua một chiếc điện thoại, một cái áo hay thậm chí là một món đồ gia dụng, rất có thể nó đã từng đi qua Biển Đỏ trước khi đến tay bạn. Nhiều người thì sẽ hỏi rằng nếu nguy hiểm như vậy tại sao không đi đường khác? Câu trả lời là có thể, bởi vì ngày xưa người ta cũng đi đường khác rồi, nhưng mà không ai muốn làm điều đó nếu không bị ép buộc. Đường ngắn cứ thế mà đi đôi, trừ khi bị ép thì mới phải đi đường dài. Thời gian vận chuyển tăng thêm, chi phí cái gì cũng tăng, lịch trình xáo trộn, cung ứng bị chậm lại. Tất cả những thứ đó đều cộng dồn vào tiền. Giống như bạn ship hàng từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh, bình thường đi thẳng thì nhanh và rẻ, nhưng bây giờ tự nhiên ship sang Lào, sang Campuchia, có khi sang cả Thái Lan rồi mới quay về ship tiếp cho bạn. Và người chịu cuối cùng vẫn là người tiêu dùng. Đó là lý do vì sao Biển Đỏ không chỉ là một lựa chọn mà gần như là con đường bắt buộc. Một điều thú vị đó là Biển Đỏ không thuộc về riêng bất kỳ quốc gia nào. Nó nằm giữa nhiều khu vực khác nhau và mỗi khu vực lại có lợi ích riêng. Các nước Trung Đông cần nó để xuất khẩu dầu. Châu Á cần nó để đưa hàng sang châu Âu. Châu Âu thì cần nó để nhập khẩu năng lượng và hàng hóa. Và ngay cả châu Phi cũng có vai trò trong việc kiểm soát tuyến đường này. Nói cách khác, đây là nơi mà lợi ích của cả thế giới hội tụ. Và khi có quá nhiều lợi ích cùng tập trung ở một điểm thì nguy cơ xung đột cũng tăng lên. Sau tất cả những gì đã nói về địa lý và tầm quan trọng, bạn sẽ thấy một điều rất rõ. Biển Đỏ không chỉ là một vùng biển mà là một nút thắt của hệ thống toàn cầu. Và khi một nút thắt quan trọng như vậy rơi vào khu vực có nhiều bất ổn thì chuyện gì xảy ra gần như là điều có thể đoán trước được. Căng thẳng tại eo biển Hormuz khiến thế giới phải chú ý hơn đến các tuyến thay thế. Và ngay lập tức Biển Đỏ trở thành tâm điểm. Nhưng chớ trêu là chính tuyến thay thế này lại cũng nằm trong những khu vực đầy biến động như là Yemen. Lực lượng Houthi trong những năm gần đây đã chứng minh rằng họ có thể làm gián đoạn tuyến đường này chỉ bằng những cuộc tấn công mang tính chọn lọc. Không cần đánh lớn, chỉ cần tạo cảm giác nguy hiểm là đủ để các hãng tàu phải thay đổi lộ trình và các công ty bảo hiểm tàu biển phải chùn bước. Biển Đỏ không phải là một đại dương lớn, cũng không phải là nơi có trữ lượng tài nguyên khổng lồ, nhưng nhờ vị trí của mình, nó trở thành một trong những tuyến đường quan trọng nhất của thế giới hiện đại. Chỉ cần nhìn lên bản đồ là thấy, đây là con đường ngắn nhất, nhanh nhất, hiệu quả nhất để kết nối các trung tâm kinh tế lớn. Và cũng chính vì vậy, nó trở thành nơi mà mọi biến động đều có thể lan ra toàn cầu. Trong một thế giới ngày càng phụ thuộc vào thương mại và chuỗi cung ứng, những nút thắt như Biển Đỏ không chỉ là vấn đề địa lý mà là vấn đề sống còn của kinh tế toàn cầu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị thì hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và có thể thì bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.